Như lời đã hứa với mọi người thì khi nào mưa xuống thì em sẽ đi bắt cá cho cả nhà mình xem. Và cuối cùng thì đêm hôm ông trời em cũng làm một trận mưa rất là lớn và ở ngoài ruộng bắt đầu là lên nước rồi đó cả nhà. Thế là em đi xách tay lưới ra giăng nha. Và đây là thành quả của em nè cả nhà. Em về đây là được 2 năm rồi và năm nào cũng vậy hết, mỗi lần mà mưa xuống là cá lên rất là nhiều. Nhưng mà cá này thì còn ốm với lại đang có trứng á cả nhà. Xíu nữa em sẽ lựa ra, con nào ốm quá thì em sẽ thả và có trứng thì em sẽ thả vào đìa hết nha cả nhà. Còn con nào mà mập ú xíu thì em mới làm cơm nha. Còn bây giờ thì em mời cả nhà mình cùng xem em gỡ cá nha.